Giờ thì tụi mình đã mua vé đi vào Ô Trấn nha. Thì đầu tiên là mình sẽ chọn ngôn ngữ rồi chọn cái bút đúng rồi, nó sẽ có hai cái vòng này, nhưng không biết là cái gì hết. cái đầu mình sẽ đi tu quen thôi, sau đó mình chọn cái người lớn. Rồi 2, 3 đúng Biết một rồi. chút nữa là chị có thể mua Nói nữa rồi book tổng cộng 450. Bây giờ mình dùng passport. Thì đây là những cái bốt dành cho người Trung Quốc, còn đây là bốt dành cho người nước ngoài này. Thì mọi người đến đây để mọi người mua vé nhé. Khi mà mọi người muốn gửi đồ thì mọi người lấy vé xong rồi mọi người đi rẽ tay phải, và ở đây sẽ có cái chỗ luggage service ở đây. Hành trình hôm nay của tụi mình sẽ là từ Hàng Châu đến Ô Trấn. Ở Ô Trấn tụi mình sẽ chơi khoảng nửa buổi chiều thôi, sau đó là tầm 3 giờ thì tụi mình sẽ từ Ô Trấn đi về Thượng Hải. Thế nên là cái đồ đạc của tụi mình cũng khá là nhiều để mà đi mang vào Ô Trấn, nên tụi mình sẽ quyết định gửi đồ ở đây. Trong quá khứ thì người dân ở Ô Trấn làm những nghề như là dệt vải này, nhuộm vải, nấu rượu để mưu sinh. Đây chính là nơi làm nên các tấm vải nhuộm thời xa xưa. Còn bây giờ thì nơi đây dành cho du khách có nhu cầu muốn trải nghiệm tự nhuộm nên một tấm vải theo sở thích cá nhân của bản thân. đây nó này, sau đó là Sau đó lát nữa mọi người sẽ tháo cái dây chun ra, nó sẽ thành một cái hình rất là đẹp. Mọi người sẽ được một tấm vải như thế này. Ô Trấn là một ngôi làng cổ kính nằm ở tỉnh Chiết Giang, Trung Quốc. Với hơn 1.300 năm lịch sử, Ô Trấn nổi tiếng với những kiến trúc cổ điển, hệ thống kênh nước uốn lượn và không gian văn hóa độc đáo. Ngôi làng được chia thành hai phần Đông và phần Tây, bởi con sông Đông Xuyên. Phần Đông mang trong mình vẻ đẹp cổ điển với các con kênh nước, cầu gỗ và ngôi nhà cổ. Còn phần Tây thì thể hiện cái sự hiện đại của các cửa hàng, nhà hàng và tiện ích dịch vụ. Trên đường tham quan cổ trấn thì sẽ có khá là nhiều hàng quán, nhưng mà hàng này lại đặc biệt đông nên là tụi mình đã quyết định ăn thử ở cửa hàng này. em xin bây giờ mình sẽ ăn thử. Ôi thấy dầu có không, mình cắn một cái là dầu không. Miếng rau với thịt bò ăn thì cũng rất là ngon nha, rất ngon. Bánh này bánh củ cải chiên lên, rất nhiều dầu mỡ. Được. Đây là 7/10. 7/10. Dầu có là nó dầu. chỉ cảm nhận là hơi có vị muối nhạt và dầu ngập một, hơi có vị muối và nhạt. Nếu bạn muốn trải nghiệm thì đó là bột chiên. Tụi mình thuê đồ ở đây nha mọi người. Khi mà mọi người đi vào mọi người thấy một cái tên là Wedding Museum, mà mọi người sẽ vào đây để mọi người thuê đồ. Đó. Đây là vào bên trong, thì bên trong này đầu tiên là cái chỗ wedding, còn bên cái chỗ này là chỗ thuê đồ này. Đây là những cái đồ mà mọi người có thể thuê. Đó. Còn đây là chỗ make up. 2,000 years later. 哇，弟弟，弟弟很漂亮啊！姐姐，亲姐姐，你很漂亮，你很可爱啊！你很好看。 Đây là chúng tôi sau khi mà đã make up, đây là gọi là cái make up look gọi là quá đỉnh luôn. Thảo Đinh, đây là cái con bướm bướm người ta gắn vào khi mà make up. Trước đấy thì Thảo Đinh là được gắn một cái hình tròn, hình sò điệp gì đấy, hình sò điệp, hình vỏ sò, nhưng mà Thảo Đinh bảo là không được, phải là hình bướm bướm giống Quỷ Phạm. Và cái giá tiền thuê cái này là 288 tệ, bao gồm make up, làm tóc như thế này và trang phục. Thuê trước, trả trước 20 giờ tối là được. Trải nghiệm mà các bạn nên thử nha.
Du lịch Ô Trấn, bạn nhất định phải thử những bộ hán phục vì cảnh sắc ở nơi đây rất phù hợp với những trang phục phong cách cổ trang thay vì những trang phục mang phong cách hiện đại như ở thế kỷ 21. 彩飞金碧泰了满径。 Sau khi từ Ô Trấn về Thượng Hải thì tụi mình được thưởng thức một nhà hàng mang phong cách cung đình hoàng gia. Để có được trải nghiệm này, mình đã phải đặt chỗ trước cả 3 tuần vì nhà hàng này hết chỗ rất nhanh. Cùng thưởng thức bữa tiệc ngày hôm nay với mình trước và mình sẽ giới thiệu về trải nghiệm cũng như cách đặt chỗ tại nhà hàng này cho mọi người xem nhé. 何为所饼？所饼者，乃麦黍磨成粉，和水而凝之，因形似绳索，故称所饼。朕乃大宋天子，怎可食这寻常百姓之餐？大宋莲花翠珠冠，月轮眉，碧纱衫子抹眉妆，垂肩银簪冠，温烧眉，大袖霞帔抹绿妆。 重楼紫花冠，佛云眉，黄罗绣衫，飞霞妆。 Đây là cái lúc mà người ta giới thiệu món ăn. 黑江雪花鱼，宫宴精选 Giới thiệu món ăn rồi thì bây giờ người ta sẽ lên món. 烧制，呈现肉质鲜美， Wow, 香 amazing. 味四溢。 Trời ơi. À đây rồi, đó, đáng yêu. Trời ơi. Trời ơi, đỉnh quá à, không chịu nổi. Thích mà, thích đâu thích em. Rồi, trời ơi. Đáng lắm mà, 600 tệ. Quá đáng, quá đáng. Đây là món cơm. Hả? Mỡ gì? Có mỡ. Có mỡ. Wow, cái gì để làm rất là ngon đó.
Để đặt chỗ tại nhà hàng này, bạn cần phải có tài khoản WeChat để liên lạc được với nhà hàng và Alipay để thanh toán cọc đặt chỗ. Trên WeChat, mọi người tìm kiếm tên nhà hàng là Gong Yan. Có sự lựa chọn để đặt bàn trên hệ thống tự động và đặt bàn sẽ tự động mở 2 tuần trước cái ngày bạn đặt. Tuy nhiên thì đặt bàn tự động trước 2 tuần lúc nào cũng không còn chỗ, hoặc là chỉ có mấy chỗ xa nhau thôi. Trong trường hợp này, bạn cần phải nhắn tin trực tiếp cho nhà hàng qua WeChat, đặt vào một ngày khác xa hơn để chắc chắn rằng còn chỗ cho ngày hôm đó. Giá đặt cọc là 100 tệ một người, còn giá cho bữa ăn này là 499 tệ một người, cho 1 tiếng vừa ăn vừa thưởng thức các màn trình diễn cung đình. Ngon nha. Đúng rồi, nó mở đúng caramel á. Ok. Ở đây nếu các bạn muốn có trải nghiệm hóa trang, được mặc những trang phục cổ trang để dự bữa tiệc thì sẽ trả thêm 100 tệ nữa cho trang phục và làm tóc. Còn make up thì sẽ thêm 100 tệ nữa nha. Vì sáng nay mình có hóa trang ở Ô Trấn rồi nên mình sẽ không thuê đồ mặc nữa nè. Cái trải nghiệm gọi là rất đỉnh nóc từ trên bay phất phới luôn. Rất là chay chian, chay chian. Nói tiếng chian. Có quay được chưa? Chỉ có 2 triệu mà cúi đầu hết, người này cúi đầu tới người kia cúi đầu. Chưa bao giờ tôi được chào vậy ở công ty. Chào nó. Tôi chào không thở quý vị. Trời ơi, đỉnh quá à. Không gian của nó cũng rất là đỉnh. Có những cái bàn ăn như kiểu như này, ngồi ăn với nhau. Nó rất là cung đình. Ở đây này, là phòng riêng này, đó. Ui, chù choa. Ui dồi ôi, đây phòng VIP này, Trời. Ở nhà hàng này có cả option book phòng riêng. Nếu mà các bạn đi đông thì các bạn có thể book phòng riêng. Thì vẫn sẽ có những dancer, những diễn viên múa họ biểu diễn, nhưng mà với cái không gian nó riêng tư hơn so với vừa nãy. Khi mà đi du lịch Trung Quốc thì các bạn nhớ là nên một lần trải nghiệm đi xe đạp ở đây nha. Đi xe đạp ở đây thì các bạn cũng cứ bật Alipay lên, xong rồi dùng scan quét cái mã trên xe đạp là được nhé.有多少梦想